Trong lớp, tôi trực tiếp nằm trên đùi Hoa Khôi của trường ngủ thiếp đi, còn chảy nước miếng lên đùi cô ấy. Cảnh này khiến nam sinh cả lớp muốn làm thịt tôi. Nhưng tôi tuyệt đối không ngờ Hoa Khôi trường lại để mặc cho tôi nằm, còn dịu dàng sờ sờ đầu tôi nhìn khuôn mặt trước mắt, chảy nước mắt kích động. Kiếp trước tôi bỏ lỡ người con gái yêu tôi 60 năm, kiếp này tôi nhất định phải trói chặt cô ấy vào với tôi. Vì vậy tôi chuẩn bị lợi dụng sự ngây thơ cô ấy sinh cho tôi một tiểu hài tử. Đây là đầu tiên Tần Tiểu Ngư nghiêm túc nhìn tôi: Lão Trần, cậu có phải thích tôi không? Bằng không dựa vào tính cách độc xà trước kia của cậu, làm sao có thể thừa nhận tôi xinh đẹp chứ? Chúng ta làm huynh đệ 3 năm, tôi còn chưa từng thấy cậu như vậy. Tần Tiểu Ngư tiếp tục đắc ý nói, dù sao có một huynh đệ xinh đẹp như vậy, mỗi ngày đều ở cùng một chỗ với tôi, thích tôi cũng rất bình thường, không có việc gì phải ngại, cậu thừa nhận đi. Tôi thật sự không phát hiện Tần Tiểu Ngư cư nhiên tự kỷ đến trình độ này. Vẻ mặt bất đắc dĩ nói một câu nhàm chán rồi đi vào phòng tắm rửa mặt, chờ khi tôi bước ra khỏi phòng tắm. Tần Tiểu Ngư ngồi trên ghế sofa chơi điện thoại di động, cô ấy thế nhưng lại tìm kiếm bạn bè khác giới tốt nhất trên Baidu, đột nhiên khen mình xinh đẹp sẽ có ý đồ gì. Nhìn thấy tôi từ bên trong đi ra, Tần Tiểu Ngư có chút khẩn trương, theo bản năng đặt điện thoại di động ở phía sau, bộ dáng chột dạ. Tôi cười xấu xa ngồi xuống bên cạnh Tần Tiểu Ngư, cậu đang nhìn cái gì? Ha ha, tôi hiểu. Sau đó tôi vỗ vỗ bả vai Tần Tiểu Ngư, ý vị thâm trường nói tuy rằng cô là con gái, nhưng loại chuyện này cũng không cần phải ngượng ngùng, có chút tò mò là chuyện rất bình thường sao? Tần Tiểu Ngư vẻ mặt che mắt, vừa mới nói cái gì? Chúng ta đang nói chuyện là cùng một chuyện sao? Tôi đang chuẩn bị tiếp tục điều chỉnh Tần Tiểu Ngư. Nhưng lúc này điện thoại của mẹ tôi gọi đến, nói cả nhà đều đang chờ ở khách sạn, vì thế tôi và Tần Tiểu Ngư bắt taxi đi thẳng đến khách sạn. Tần Tiểu Ngư còn có chút khẩn trương hỏi: Lão Trần, tôi thấy ba mẹ cậu nói cái gì nha? Tôi có chút khẩn trương, tôi hắc hắc cười: cậu khẩn trương cái gì, con dâu xấu xí luôn muốn gặp bố mẹ chồng. Hình Tiểu Ngư gật gật đầu, nói như vậy không sai, mà lại đột nhiên phản ứng lại không đúng a, cậu mới xấu, tôi xinh đẹp như vậy, còn có ai là con dâu của nhà cậu, tôi coi cậu là huynh đệ. Cậu lại coi tôi là con dâu nhà cậu. Tần Tiểu Ngư hai tay ôm ngực, sau đó lại híp mắt cười lên: Lão Trần, vừa rồi cậu nói lỡ miệng đi. Tôi đã nói cậu có ý đồ với tôi, cậu còn không thừa nhận. Văn ngôn của tôi bỏ qua Tần Tiểu Ngư một cái. Cậu phản ứng quá khích làm gì, tùy tiện nói cậu cũng tin, cho dù tôi muốn tìm bạn gái cũng sẽ không tìm loại giống như cậu. Tần Tiểu Ngư vẻ mặt không phục: tôi làm sao vậy, tôi cũng rất xinh đẹp nha. Vì thế cô ấy lại tiếp tục truy vấn: Lão Trần kia, bạn gái lý tưởng của cậu là như thế nào? Là dịu dàng một chút hay thục nữ một chút? Tôi khuyên hiếu cả đời, dù sao những thứ này không liên quan đến Tần Tiểu Ngư. Hiện tại trong lòng tôi đã chuẩn bị sẵn tính toán dựa vào hệ thống trợ giúp một đường tấn công Tần Tiểu Ngư, cuối cùng lừa dối cô ấy sinh con cho mình. Tần Tiểu Ngư bộ dạng không vui: Lão Trần nói như vậy liền quá tổn thương lòng người, giống như tôi, sau này xã hội sẽ càng ngày càng ít, vật dĩ hiếm vi quý. Cậu phải học cách quý trọng a. Quên đi, nói cho ngươi biết ngươi cũng không hiểu. Tần Tiểu Ngư hừ nhẹ một tiếng rồi liền không nói nữa. Rất nhanh chúng ta liền đến khách sạn Thuận Thiên. Hai người Tần Tiểu Ngư trực tiếp vào phòng đã ngồi đầy thân thích của ta. Mẹ thấy ta lập tức đứng lên nói: con trai, ngươi tới, cả nhà liền chờ ngươi một mình. Nhưng chờ bọn họ nhìn thấy khi đứng bên cạnh tôi, cả phòng đều im lặng. Mẹ tôi vẻ mặt khiếp sợ: không phải nói muốn dẫn bạn học đến nhà chúng tôi ở một đêm sao? Chẳng lẽ là một bạn nữa à? Ba tôi bọn họ cũng là mắt to trợn mắt nhỏ, mặt đầy sai lầm. Một hồi lâu mẹ tôi mới phản ứng lại, sau đó nhiệt tình hiếu đạo hoan nghênh vị bạn học này xưng hô như thế nào. Mẹ lúc này biểu hiện rất kích động, nghĩ thầm con trai đây là dẫn bạn gái nhỏ trở về. Sau đó mẹ kéo tay Tần Tiểu Ngư nhìn trái nhìn phải, cô bé này bộ dạng rất xinh đẹp nha. Sau đó liếc mắt nhìn tôi một cái, ý là hảo tiểu tử, ánh mắt của con không tệ, mau giới thiệu cho mẹ một chút. Tôi cười cười: tên cậu ấy là Tần Tiểu Ngư, mọi người gọi là Tiểu Ngư là được rồi. Mẹ cười cười: Tiểu Ngư phải không, thật đáng yêu. Tần Tiểu Ngư lúc này rất khẩn trương, cảm giác lòng bàn tay đều đổ mồ hôi. Tôi nhìn Tần Tiểu Ngư nói: tôi giới thiệu cho con một chút, đây là mẹ tôi. Tần Tiểu Ngư không biết là khẩn trương hay là cái gì, thế nhưng nhìn mẹ nói một câu chào mẹ, tôi nhất thời vẻ mặt không nói gì. Đây là mẹ tôi gọi cái gì? Tần Tiểu Ngư rất nhanh phản ứng lại: chào gì? Mẹ không nhịn được muốn cười, cô bé này còn rất thú vị. Sau đó tôi tiếp tục giới thiệu: đây là ba tôi. Nói xong còn cố ý sặc Tần Tiểu Ngư một chút: lần này cậu sẽ không gọi ba chứ? Tần Tiểu Ngư hung hăng trừng mắt nhìn tôi một cái: Lão Trần, anh đừng giỡn mặt tôi, cố ý làm tôi mất mặt đúng không? Bởi vì quá khẩn trương, anh ấy không biết nên nói gì, cho nên không có lời nào để nói. Chú kia, họ Quý của anh. Ba tôi thiếu chút nữa không kịp phản ứng, nhưng rất phối hợp nói một câu: tôi họ Trần. Tần Tiểu Ngư cười ha ha một tiếng, cười trùng hợp như vậy a, chú Trần cùng họ với cậu a. Tần Tiểu Ngư đã không biết mình đang nói cái gì, khẩn trương đều nói năng lộn xộn, không thể không nói lúc này Tần Tiểu Ngư quả thực quá ngây thơ.
May là lúc này mẹ tôi đứng ra, mọi người đừng đứng, chúng ta bắt đầu ăn cơm đi. Tần Tiểu Ngư thật sự là hận không thể tìm một khe hở chui vào, vừa rồi mình rốt cuộc đang nói cái gì, thật mất mặt. Mẹ ngồi bên cạnh Tần Tiểu Ngư, không ngừng gắp thức ăn cho Tiểu Ngư, con ăn nhiều một chút, ngàn vạn lần đừng khách khí a, coi như nhà mình. Tần Tiểu Ngư lúc này tràn đầy khẩn trương nói, cảm ơn. Mẹ tôi nói đùa, tôi vẫn cảm thấy vừa rồi khi cậu gọi mẹ tôi, nghe được tương đối thuận tai. Tần Tiểu Ngư mặt thẹn thùng đều đỏ lên không thích hợp, hơn nữa vừa rồi mình đã đủ mất mặt rồi. Tôi nghiêng đầu ở bên tai Tần Tiểu Ngư nói một tiếng, đây có cái gì không thích hợp, chúng ta không phải là huynh đệ sao? Mẹ cậu chính là mẹ tôi chính là mẹ cậu. Tần Tiểu Ngư bị tôi lừa gạt sửng sốt, bữa tiệc ấm áp tiến hành, tôi cùng Tần Tiểu Ngư ngồi cùng một chỗ, tôi ăn đã 7-8 phần no. Cũng không khỏi nhớ tới kiếp trước Tần Tiểu Ngư thích mình nhiều năm như vậy, cả đời đều là một mình cô độc, mũi tôi có chút chua xót. Cả đời đến cuối mới hiểu được ai mới là người tốt nhất. Mọi người sau khi ăn xong bữa tối cũng đều về nhà, mẹ ngồi ở ghế phụ nói Tiểu Ngư tối nay có thể phải ủy khuất. Con ngủ trong phòng ngủ của Tiểu Khải, bởi vì nhà chúng ta chỉ có 2 phòng ngủ. Tần Tiểu Ngư sửng sốt một chút. Mặc dù nói mình và Lão Trần là anh em tốt, nhưng ngủ ở một phòng có phải hơi quá mức hay không? Nếu Lão Trần nửa đêm đột nhiên thú tính phát triển mạnh mẽ, giả sử Lão Trần đã sớm thầm mến mình, hắn có thể thừa dịp tối nay cơ hội tốt như vậy, chỉ trong vài chục giây, Tần Tiểu Ngư đã tưởng tượng đủ loại khả năng. Sau đó lại lắc đầu không phải loại người đó, nhưng thầm mến tôi vẫn có khả năng này. Đang lúc hắn nghĩ đến lúc xuất thần, mẹ lại bổ sung một câu, hôm nay Tiểu Khải liền ngủ trên sofa đi. Lúc này Tần Tiểu Ngư mới hiểu được mình tưởng tượng, không khỏi khuôn mặt nhỏ nhắn đỏ lên. Chờ sau khi về đến nhà, tôi liền định dọn dẹp phòng cho Tần Tiểu Ngư, nhưng nhớ tới bộ dáng hôm nay Tiểu Ngư ra bóng lại nhịn không được muốn trêu chọc cô ấy. Nếu cậu sợ hãi, tôi không ngại ngủ với cậu. Tần Tiểu Ngư vẻ mặt không thèm để ý, thật ra là được, nhưng Lão Trần, cậu không cho phép đối với tôi có gì khác thường. Tôi không nói gì phục tùng, trong đầu cậu đều là bột nhão sao? Đều đang suy nghĩ cái gì đây? Cậu cảm thấy có thể sao? Được hay không? Được sự ủy khuất của Tiểu Ngư, tôi thật sự không coi cậu là người ngoài. Tôi đã thấy Tiểu Ngư theo bản năng muốn cởi quần áo, tôi cũng không nói gì. Vừa rồi là ai nói sợ nửa đêm tôi chịu hết đại phát, bây giờ không sợ hay là như thế nào? Lúc này Tần Tiểu Ngư mới phản ứng lại, tôi quên Lão Trần là một người đàn ông, thật ra tôi chỉ muốn kiểm tra một chút phản ứng của anh. Như vậy xem ra hình như anh còn rất chính trực, không hổ là huynh đệ tôi, xem ra tối nay có thể ngủ ngon, không cần đề phòng anh nữa. Tôi nhịn không được muốn chửi thề. Tần Tiểu Ngư có đôi khi quả thật rất đáng yêu, nhưng thật sự ngây thơ quả thật dễ khiến người ta phát điên. Xin hãy làm cho người ta phát điên lớn hơn. Tiểu Ngư tỏ vẻ mặt vô tội, tại sao cậu lại dùng ánh mắt này nhìn tôi, đừng hung dữ như vậy, tôi sẽ sợ hãi nha. Tôi nhất thời có chút im lặng. Giọng nói của cậu nhẹ nhàng lại là có ý gì? Tiểu Ngư vẻ mặt ngây thơ hỏi, cậu đang khen tôi, cậu đang nói giọng tôi rất dễ nghe sao? Tôi phát hiện anh càng ngày càng có ánh mắt, không giống như trước kia động một chút liền chửi bới tôi, bây giờ suốt ngày khen tôi làm cho tôi xấu hổ. Lão Trần, cậu không thực sự coi trọng tôi chứ? Tôi im lặng nhìn cô ấy, nhanh ngậm miệng ngủ đi, nếu không tôi sẽ ném cậu ra khỏi cửa sổ. Rồi Tiểu Ngư ở ngoài miệng làm ra một cử chỉ kéo khóa ok, tôi câm miệng, sau đó tôi liền đi ra ngoài ngủ, sofa, tôi ngủ đến hừng đông. Sáng hôm sau, tôi vừa chuẩn bị đi làm sáng, đây là Tần Tiểu Ngư từ trong phòng đi ra. Lão Trần, đêm qua anh ngủ thế nào? Tôi đánh răng nói với cô ấy một câu cũng không tốt chút nào. Hôm nay cậu mua vé xe nhanh chóng trở về đi, tôi không muốn ngủ cùng phòng với cậu nữa. Tần Tiểu Ngư miệng bĩu môi, Lão Trần sao lại như vậy a? Cũng quá vô tình đi, chúng ta là huynh đệ a, cậu ghét bỏ tôi như vậy sao? Đúng rồi, Lão Trần bụng tôi đói quá à, sáng nay chúng ta ăn cái gì, ra ngoài ăn à? Cậu mời tôi hay tôi mời cậu? Vừa nghe được câu hỏi của xạ thủ cơ quan Tần Tiểu Ngư, tôi lấy chút nguyên liệu nấu ăn từ trong tủ lạnh, tôi sẽ nấu ăn, lười đi xuống mua. Tần Tiểu Ngư vẻ mặt kinh ngạc nhìn tôi sẽ không đi, Lão Trần cư nhiên còn có thể nấu cơm, cậu không phải đang khoác lác với tôi chứ? Trời ơi, anh nấu ra đồ ăn có thể ăn được sao? Ăn tôi có thể chết hay không chứ? Sau đó chính là Tần Tiểu Ngư nhìn dáng vẻ tôi nấu cơm, lại bắt đầu điên cuồng nịnh nọt tôi. Một bộ dáng chân chó con, chỉ chốc lát sau tôi đã xào một đĩa cà chua xào trứng gà. Tần Tiểu Ngư cầm đũa, nếu tôi ăn món ăn anh nấu trúng độc, anh ngàn vạn lần nhớ đưa tôi đến bệnh viện. Nhưng sau khi ăn vào miệng, hai mắt nhất thời sáng ngời. Mẹ, Lão Trần, cậu làm cũng rất ngon đi, sau này nếu ai làm bạn gái cậu hạnh phúc chớp mất. Tần Tiểu Ngư ăn liền một mạch, tôi vừa ngồi xuống liền phát hiện đĩa thức ăn trước mắt này đã bị Tần Tiểu Ngư quét sạch. Tần Tiểu Ngư, tôi còn một chút chưa ăn, cậu liền cho tôi ăn sạch. Tần Tiểu Ngư đen nhánh cười, Lão Trần xin lỗi sao?
Bởi vì anh làm quá ngon, tôi nhất thời không nhịn được liền ăn nhiều một chút, tôi bất đắc dĩ cười. Tần Tiểu Ngư dáng người rất tốt, thuộc loại thể chất ăn nhiều cũng không mập, cái khác thì không nói, tốt xấu gì cũng nên mập thì lại cho tôi ăn mập một chút đi. Tần Tiểu Ngư nhìn tôi cười hì hì nói lão Trần a, thừa dịp tôi ở đây, cậu nên quý trọng tôi một chút đi, ngày mai tôi sẽ về nhà, trong thời gian ngắn anh muốn gặp tôi cũng không gặp được đâu nha. Đương nhiên, nếu lão Trần cậu luyến tiếc tôi kỳ thật cũng có thể cân nhắc ở nhà cậu thêm một đêm nữa. Tôi đương nhiên là không chút lưu tình cự tuyệt cô ấy. Cảm ơn trời đất a, cuối cùng cậu cũng phải trở về, đi nhanh đi, coi như tôi cầu xin cậu. Tần Tiểu Ngư bĩu môi, cậu cứ ghét bỏ tôi như vậy sao? Ngay khi cô ấy lấy điện thoại di động ra chuẩn bị mua vé, ba mẹ Tần Tiểu Ngư gọi tới.